Người thời nay leo lên đỉnh thành công, tay chạm vào vàng, mắt lại đỏ quạch vì đêm không ngủ. Kẻ ngồi trong phòng kính sáng choang, ghế da mềm mà lòng giấy loạn như trống trận dồn dập. Có kẻ tên được vinh danh khắp nơi, nhưng khi đêm về chỉ nghe tiếng lo lắng rơi xuống từng nhịp tim. Khổng Tử nói, chi mệnh giả, bất ưu, biết mệnh thì chẳng lo. Khổng Tử lại nói, bất chi mệnh vô dĩ vi quân tử. Người không biết mệnh chẳng thể thành quân tử, mà quân tử chính là gốc để xã hội và bản thân an định. Song người thời nay dẫu học nhiều, biết rộng, vẫn chưa biết mệnh, nên lo toan chẳng dứt. Người xưa truyền rằng, cột nhà không vững thì nóc nguy nga cũng chóng đổ, rễ cây không sâu thì gió nhỏ cũng làm bật gốc. Thành công bên ngoài nếu tâm bên trong run rẩy, ấy chẳng khác nào lâu đài dựng trên cát, chỉ đợi sóng tràn là sụp đổ không còn nền. Vậy nên, nghịch lý lớn nhất của đời này chính là càng giàu có lại càng bất an, càng được tung hô lại càng sợ mất đi. Hỏi rằng, nếu thành công thật là đỉnh, vì sao đứng trên đó lòng vẫn run như cỏ trong bão? Nếu mọi thứ đã có trong tay mà tâm không yên, thì thành công ấy chẳng qua chỉ là gông xiềng mạ vàng. Vậy thử hỏi, thành công để sống, hay sống chỉ để giữ lấy cái bóng thành công? Người thật sự khôn ngoan không chỉ tìm cách đi lên, mà trước hết phải dựng được nền để đứng. Và nền ấy không ở trong tiền, không ở trong danh, mà ở ngay một chữ tâm an. Chính từ đây ta sẽ ngẫm lời Khổng Tử để thấy vì sao an tâm mới là nền cao nhất của thành công. Trong video này, ta sẽ soi gốc lời Khổng Tử, biết mệnh thì không lo, giữ nhân thì không sợ, lập dũng thì chẳng hãi. Ta sẽ thấy tướng mà loạn, quân rối, cha mẹ bất an, nhà nghiêng, người hấp tấp trong việc, công càng chóng mòn. Ta sẽ mở bộ pháp hành dụng, thở, tĩnh, tĩnh, soi, để ngay giữa đời loạn, tâm vẫn an định. Ấy không phải huyền học xa vời, mà là bước nhỏ mỗi ngày, ai cũng có thể thực hành. Đi hết hành trình, bạn sẽ thấy thành công cao nhất không ở tiếng tung hô, mà ở chỗ tâm an, công bền. Bạn sẽ nắm trọn bản đồ để xây nền vững chắc cho thành công bền lâu. Và bản đồ ấy sẽ bắt đầu từ chính chỗ Khổng Tử đặt bút, biết mệnh để tâm an. Trong luận ngữ chép rằng, chi mệnh giả, bất ưu, nhân giả, bất cụ, dũng giả, bất úy. Ấy là ba gốc dựng nên an tâm. Các lời ấy vốn giải trong nhiều thiên, nhưng gom lại thành một mạch, thì chính là ba cột trụ mà Khổng Tử lấy để dựng tâm vững. Biết mệnh thì chẳng lo, có nhân thì chẳng sợ, giữ dũng thì chẳng hãi. Khổng Tử nói, người biết mệnh, biết trời đất có chừng, biết mình có hạn, nên không cuống cuồng tranh giành điều ngoài sức. Người có nhân, giữ lòng thương rộng mở, nên chẳng còn oán sợ từ người đời. Người có dũng, giữ chí không run, như núi giữa sấm sét, nên chẳng còn bị bóng tối của tương lai trói buộc. Trong luận ngữ Thiên Nhân Uyên chép rằng, quân tử an ư mệnh, người quân tử thấu rõ trời đất có đạo, thuận theo mệnh mà không loạn. Kẻ tiểu nhân chạy theo lòng tham vụn vặt, nên tâm mãi bất an như cỏ lay trong gió. Người đời thường ngỡ an tâm là tìm một nơi yên tĩnh, nhưng Khổng Tử chỉ rõ, tâm chỉ thật sự an khi thấu mệnh, giữ nhân và dựng dũng trong lòng. Ấy chẳng phải tĩnh lặng trong khoảnh khắc, mà là gốc sâu nuôi được cả một đời. Ấy chính là chỗ Khổng Tử dạy, an không phải ở ngoài cảnh, mà ở trong căn cốt. Như cột nhà dựng trên đá, mưa nắng chẳng siêu, như tre uốn trong gió, càng uốn càng dẻo, chẳng bao giờ gáy. Như chuông đồng treo trong điện, gió nhẹ chạm thôi đã ngân ra tiếng an dài lâu. Gốc rễ của thuật an tâm không nằm trong việc tránh đời, mà ở chỗ biết mệnh, giữ nhân, lập dũng. Ấy mới là đất gốc cho mọi công còn mãi với thời gian. Vậy, nếu gốc đã rõ, làm sao thấy nó ứng hiện giữa gia đình, công việc, xã hội? Chính nơi ấy, đạo của Khổng Tử bước ra khỏi sách để trở thành hơi thở trong đời sống mỗi người. Người có tâm an chẳng phải vì tránh đời, mà vì giữ được gốc bên trong. Khổng Tử nói trong luận ngữ, người nhân thì không lo, người trí thì không lầm, người dũng thì không sợ. Ba đức nhân, trí, dũng cùng hội ấy chính là một chữ an.
Trong binh pháp và lãnh đạo, người tướng cầm binh nếu lòng hoảng loạn thì quân sĩ tất rối loạn. Người tướng tâm tĩnh dẫu ngồi trước muôn trùng bàn cờ vẫn biết lùi, biết tiến và chờ đúng một nước mà xoay vạn cục. Quý Cốc Tử nói, tĩnh giả thắng động, nhược giả thắng cường. Nghĩa là người tĩnh thắng kẻ động, kẻ yếu thắng kẻ mạnh. Người giữ lòng tĩnh mới đủ sức xoay vạn cục. Ấy cũng như hồ gương, càng lặng càng soi thấu cả trời đất, càng động càng vỡ bóng, chẳng còn thấy đường. Bàn cờ lớn không thắng ở đi nhiều nước, mà thắng ở biết dừng một nước đúng thời. Trong gia đình, cha mẹ bất an thì nhà rối như chiêng vỡ. Cha mẹ an tĩnh thì một lời cũng hóa thành dây neo, giữ con cái khỏi gió bão đời ngoài. Như đèn treo trước cửa, ánh sáng nhỏ thôi cũng đủ soi lối cho kẻ về khuya khỏi lạc bước. Yến Từ Xuân Thu Thiên Nội Thiên có chép, quốc trị tắc gia tòng, gia trị tắc thân an. Nước yên thì nhà thuận, nhà yên thì thân tâm mới an. Trong công việc, hạn kỳ dồn dập, hội họp chồng chất, người càng hấp tấp, tâm càng rối loạn. Người biết giữ tâm an, trước hết gạt bỏ điều thừa, phân định nặng, nhẹ, giữ vững một mối chính. Như thợ cả, chưa vội hạ cưa, đặt dây mực cho ngay, một đường chuẩn, vạn mảnh gỗ đều thuận. Như thuyền trưởng, chẳng cưỡng gió trái, lặng chờ con nước, một khi xuôi chiều, ngàn dặm cũng thong dong. Như người nông phu, chẳng thể kéo mầm cho nhanh lớn, chỉ cày cho thẳng luống, chờ mưa nắng thuận thời, cây tự sẽ vươn. Trong xã hội, người đi tìm danh mà lòng không yên, chẳng khác nào cây non bị gió xoáy, cành gãy lúc nào cũng chẳng hay. Người biết giữ tâm an thì như cổ thụ cắm sâu rễ, dẫu bão qua cũng chỉ rụng lá mà thân vẫn trường tồn. Trang Tử trong Tề Vật Luận nói, cái kia cũng là một phải, trái, cái này cũng là một phải, trái. Ai thấy được tính đôi mặt của sự đời thì chẳng còn sợ hãi, cũng chẳng còn bám chấp mà bất an. Thấy được phải trái, chỉ như hai mặt đồng tiền thì lòng sẽ đứng yên, chẳng còn nghiêng ngả theo sóng khen, chê. Người đời thường tưởng an tâm là tránh nơi ồn ào. Nhưng Khổng Tử nói, an tâm không phải tìm nơi lánh đời, mà là giữ gốc để ở đâu cũng chẳng rối. An tâm chẳng phải bóng im nơi một góc, mà là thế núi âm thầm, giữ được nền vững để lâu đài thành công chẳng sụp. Vậy cho nên, dù ở quân doanh, mái nhà, công sở hay giữa chợ đời, tâm an mới là nền, mọi quyết định mới sáng, mọi bước đi mới bền. Từ đây ta sẽ mở lộ trình thực hành để an tâm không chỉ lời nói mà là bộ pháp hành dụng. Thở, tĩnh, tịnh, soi. Ấy chính là bước để biến đạo lý thành hơi thở hàng ngày, không còn là lời treo trên giấy. Một là thở. Hơi thở là gốc của khí. Khí yên thì tâm mới an. Người vội, thở gấp. Người lo, thở cạn. Chỉ khi thở sâu và dài thì lòng mới hạ xuống. Như chuông đồng, mỗi nhịp ngân chậm làm rung cả hư không. Hơi thở điều hòa làm sáng lại nội tâm. Như hồ lặng, gió thổi đến cũng chỉ gợn nhẹ rồi tan. Người giữ thở sâu thì ngoại cảnh đến cũng khó làm loạn tâm. Hai là tĩnh. Tĩnh không phải bỏ hết việc, mà là dừng điều thừa. Người tâm loạn thường ôm quá nhiều. Người biết tĩnh, biết cắt rối thành đơn. Như bậc tướng, trước trăm vạn binh chỉ chọn một hướng quyết. Như người thợ cả, giữa muôn việc chỉ giữ lấy dây mực cho thẳng. Tĩnh không phải trốn tránh, mà là như trăng ẩn sau mây. Mây tan, trăng vẫn sáng, chẳng cần phải đi đâu cả. Ba là tỉnh. Tỉnh là soi lại mình, không trách ngoài mà hỏi trong. Người không tỉnh thì mãi đổ lỗi cho cảnh. Người biết tỉnh thì ngay giữa cảnh rối cũng tìm lại một đường sáng. Muốn thành ý, trước phải sáng trí. Sáng trí là do biết soi xét sự vật. Ấy chính là mạch đại học, cách vật trí chi, thành ý, chính tâm. Không tỉnh lại thì chẳng thể thành ý, cũng chẳng an tâm được. 4 là soi. Soi không chỉ để thấy, mà để hiểu gốc rễ loạn tâm. Sợ hãi từ đâu mà khởi, so đo vì đâu mà sinh. Soi thấu thì lòng nhẹ. Như gương sáng, càng lau càng hiện rõ bóng mình.
Người biết soi không còn bị bóng ngoài lấn át. Trang Tử nói trong Thiên Ứng Đế Vương, thánh nhân dùng tâm như gương, không mang theo, không nghênh đón, ứng mà không giữ. Người biết soi thì lòng cũng như gương ấy, phản chiếu mà chẳng vướng mắc. Vậy, 4 bước, thở, tĩnh, tỉnh, soi là đường thực hành. Không cần rời khỏi trần thế, ngay trong hơi thở, ngay trong một ngày bận rộn, cũng có thể an lại được tâm. Người luyện được thì trong gấp vẫn thong dong, giữa loạn vẫn vững, công việc càng nhiều lại càng sáng suốt. Ấy là lộ trình biến an tâm từ triết lý thành thực hành, để tâm là nền, mọi thành công đứng trên đó mới không nghiêng ngả. Thế nhưng, an được một thoáng chưa phải là an lâu. Câu hỏi còn lại là làm sao giữ được sự an ấy lâu dài giữa muôn dòng đổi thay. Người thời nay, mỗi sáng mở mắt, tin nhắn cuộn đến như sóng trào, kỳ hạn chồng chất, mạng xã hội cuốn như bão. Tâm chạy không ngừng thì thân kiệt sức mà trí cũng mờ đi. Người không biết lo xa, ắt sẽ lo gần. Không biết giữ gốc tâm an thì lo toan nhỏ nhặt sẽ dày vò ngày đêm. Trong công sở, kẻ ham tranh hơn thua, càng leo cao, càng run rẩy trước ngã xuống. Người biết an tâm, biết mệnh, biết chừng, nên không cuống cuồng so sánh, đố kỵ, hơn thua, ưu phiền. Ấy cũng như người chèo thuyền ngược dòng, biết sức mình, bơi đẻo, không ham đua nước lũ, nên đi chậm mà tới xa. Nhờ vậy, giữ được sức đi dài và nhìn xa hơn người khác. Trong gia đình, người chỉ biết chạy theo công việc mà quên ngồi lại một bữa cơm với gia đình, sẽ thấy thành công kia chỉ còn là chiếc bóng lạnh. Người biết nhân, biết giữ lòng thương thì nhà yên, tâm mới an. Như bếp lửa hồng giữa đêm đông, nhỏ thôi nhưng đủ giữ cả mái nhà khỏi lạnh. Trong xã hội, kẻ sợ hãi mất danh mỗi ngày tự đóng xiềng xích cho mình. Người có dũng, dám buông những thứ không thật thì tự do như thuyền ra khơi gặp gió thuận. Marcus Aurelius, vị hiền triết phương Tây, từng viết trong Meditations, người có quyền lực trên tâm mình, chứ không trên ngoại cảnh. Thấu được điều ấy, ắt tìm thấy sức mạnh. Ấy chẳng khác Khổng Tử nói, quân tử an ư mệnh. Người biết tâm mình làm chủ, thì cảnh ngoài chẳng còn làm loạn. Ấy chính là đồng vọng của minh triết Đông Tây. Thành công không nằm ở tiếng tung hô, mà ở chỗ làm chủ được tâm mình, để chẳng còn run sợ trước đời. Vậy nên, giữa xã hội loạn động hôm nay, an tâm không phải xa vời, mà là lối sống thiết thực nhất, biết mệnh để khỏi so đo, giữ nhân để không bị oán hận, có dũng để không còn úy hãi. Ai giữ được như thế, thì giữa muôn trùng biến động, vẫn có thể đi lâu, nhìn xa và dựng công bền như núi. Chính đây là nghịch lý chuyển hóa. Khi người khác gấp gáp mà ta an, thì an tâm trở thành đỉnh cao của thành công. Người đời thường nghĩ, thành công là được gọi tên, là đứng trên cao, là khiến vạn người hướng mắt. Nhưng thử hỏi, bao kẻ đứng trên cao ấy, mấy ai ngủ yên giấc đêm? Bao lâu đài nguy nga, mấy nền móng không run dậy? Người đời thấy hào quang mà chẳng thấy gió bão nơi trong. Đỉnh cao ấy có khi chỉ là vực thẳm trong tâm kẻ đứng đó. Khổng Tử từng nói trong Luận Ngữ, người có nhân thì chẳng còn lo, người có trí thì chẳng bị lầm, người có dũng thì chẳng biết sợ. Ấy là thành công, không cần tìm bên ngoài mà dựng ngay trong tâm. Ấy cũng là chỗ Khổng Tử dạy, quân tử cầu ở mình, tiểu nhân cầu ở người. Người quân tử biết tự xét nên tâm an, kẻ tiểu nhân cứ đổ ra ngoài nên lòng mãi bất an. Người thắng trăm trận mà tâm không an, rốt cuộc cũng bại trong chính mình. Người cày ruộng nơi thôn vắng mà lòng lặng sáng, ấy mới là kẻ đi xa nhất. Trang Tử, Thiên Ứng Đế Vương có chép, trí nhân dụng tâm như gương, không mang theo, không nghênh đón, ứng mà không giữ, nên thắng vật mà chẳng bị thương. Ấy chính là tướng của an tâm, sáng mà chẳng rối, ứng mà chẳng loạn. Như trăng in đáy nước, nước động thì bóng lay, nhưng trăng trên cao chưa từng đổi. Người an tâm cũng vậy, cảnh đổi mà tâm chẳng rời gốc. Trong xã hội, người có thể làm chủ tâm mình thì vạn sự không còn là xiềng xích
mà hóa thành phương tiện. Công danh của cải chỉ như thuyền, xe, đi hay dừng đều không trói buộc. Được hay mất, chẳng khác gì mây nổi, nhìn thì dày mà một cơn gió nhẹ đã tan. Người như thế, dù bước trong chợ đời mà lòng vẫn thong dong, chính là thành công cao nhất. Ấy là cao trào của Minh Triết. Thành công không ở chỗ bao nhiêu người tung hô, sở hữu bao nhiêu tài sản, mà ở chỗ tâm không còn run sợ hay bất an. Không phải được nhớ tên, mà là không còn mất chính mình. Người ấy chẳng cần ai gọi tên, mà mỗi bước đi đã là minh chứng của đạo sống. Vậy nên an tâm không chỉ là nền, mà chính là đỉnh cao của thành công. Ai đạt tới đó thì công kia bền như núi và sáng như trăng giữa trời. Khi Minh Triết đã dâng tới đỉnh, giờ là lúc dừng chân. Hãy cùng nhìn lại hành trình để thấy điều còn ngân lại nơi tâm. Khởi đầu ta thấy nghịch lý đời này, người đứng trên cao mà tâm vẫn run rẩy. Khép lại một vòng, ta thấy cái ta đi tìm ngoài, rốt cuộc vẫn phải trở về trong. Đi qua lời dạy cổ nhân, hiểu rằng gốc của an tâm không ở chốn đời mà ở giữ mệnh, giữ nhân, giữ dũng. Ấy chính là 3 chân cột, dựng được thì nhà chẳng nghiêng, đời chẳng đổ. Thực hành bằng hơi thở, sự tĩnh, sự soi, người có thể quay lại nắm được tâm mình ngay giữa chợ đời loạn động. An tâm chính là nền để công việc không nghiêng, là móng để lâu đài chẳng sụp, là thế núi lặng mà nâng được muôn tầng. Như rễ sâu trong đất, mắt chẳng thấy, nhưng chính nó nuôi cây nghìn năm đứng vững. Người thời nay, nếu giữ được tâm an thì công việc càng nhiều, lại càng sáng suốt. Sóng gió càng lớn, lại càng bền vững. Thành công không còn là được tung hô, mà là không đánh mất chính mình. Vậy nên, khẩu quyết khắc đá, xin để lại cho đời. Khắc vào đá để ngàn năm đọc lại vẫn còn nguyên lửa sống. Tâm an, công bền. Ấy là tiếng chuông, không cần gõ to, mà sẽ ngân xa, vượt khỏi đời này mà còn vọng tới mai sau. Và trong khoảnh khắc lặng này, nếu tâm bạn an một nhịp thôi, ấy đã là thành công lớn nhất rồi. Nếu lời này chạm đến bạn, hãy đăng ký kênh và để lại một chia sẻ, để tiếng chuông còn ngân xa và cùng nhau giữ một cộng đồng biết sống theo Minh Triết. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng, bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.